Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một công thức để làm món bánh cuốn, bánh ướt tráng chảo, mềm ngon như tráng hơi. Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Đặc biệt, bánh để trong tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon, không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Hana có chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm bột nếp mềm ngon bằng cách lấy trùng bột gạo. Hôm nay làm bánh cuốn, Hana cũng thử làm bằng cách này. Mình sẽ cho 15g bột gạo vào son, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh dầu. Muối giúp cho bột không bị nứt, dầu giúp cho bột được mềm ngon. Và 150ml nước, khuấy đều lên để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ rây vào thau 120g bột gạo, 75g bột tàng mì. Bột tàng mì của bác, anh chị và các bạn mua trong shop Việt. Ở Việt Nam mình mua ở Shopee. Và 75g bột năng. Sau khi rây bột đều vào thau thì mình cho nước vào từ từ, khuấy đều lên. Lượng nước cho vào thau gấp 3 lần lượng bột. Mình sử dụng 270g bột nên Hana dùng 810ml nước. Bây giờ mình sẽ cho son bột gạo lúc nãy lên bếp, khuấy ở lửa vừa, cho tới khi hỗn hợp bột sệt lại, giống như bột ăn của em bé là được. Cho từ từ phần bột nóng này vào thau bột, khuấy đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình cho vào từng chút một, sau đó khuấy đều lên là được. Để cho bột được đều và bánh đổ được láng mịn thì mình sẽ lượt bột qua rây thêm một lần nữa. Chuẩn bị bột xong thì mình để bột sang một bên để bột nghỉ cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nghỉ, mình bắt đầu chuẩn bị làm nhân. Phần nhân Hana sử dụng là tôm khô 50g. Sau khi ngâm mềm để ráo nước, mình sẽ cho vào cối xay nhuyễn. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho hết phần tôm lúc nãy vào. Xào cho tới khi tôm khô trở lại và tơi đều ra. Thêm 30g hành lá cắt nhỏ vào để tăng hương vị thêm cho nhân. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích ăn hành, mình có thể bỏ qua bước này. Sau đó, để phần nhân qua một bên cho nhân nguội. Để làm nước chấm ăn kèm, Hana sử dụng 1 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1/2 muỗng canh hắc xì dầu, 1 muỗng canh dầu hao, 1,5 muỗng canh đường cát, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê dầu me, nửa muỗng cà phê tiêu xay và 150ml nước, khuấy đều lên. Phần nguyên liệu này mình sẽ làm nước tương ăn kèm. Nước mắm thì Hana có để công thức phía dưới, cô bác, anh chị và các bạn tham khảo. Bắt một cái son nhỏ lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 10g gừng cắt lát, 10g hành tím, 10g hành tây. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có ngò rí, mình cho ngò rí vào.
cho cả luôn gốc ngò. Xào cho tới khi tất cả các nguyên liệu có mùi thơm, thì cho hết phần nước sốt lúc nãy vào, khuấy đều, đậy nắp lại, nấu cho tới khi nước sốt sôi. Nước sốt này cô bác anh chị và các bạn nhớ nêm nếm lại tùy theo khẩu vị của gia đình mình nha. Sau khi nước sốt sôi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 10 phút nữa thì tắt bếp. Sau đó lọc bỏ xác, lấy nước. Có nhân, có nước chấm, bột bây giờ nghĩ cũng đã đủ, mình bắt đầu đi đổ bánh. Để làm nóng chảo, thường Hana cho vào khoảng 300ml nước, sau đó đậy nắp lại. Nấu cho tới khi nước sôi bùng lên thì mình sẽ chắc bỏ hết phần nước này. Để biết chảo đạt độ nóng hay chưa, mình sẽ cho vào một giọt bột, sau đó để khoảng vài giây, nghiêng chảo lên. Nếu bột rớt xuống là chảo chưa đủ độ nóng, mình tiếp tục để nóng chảo thêm ít phút nữa, sau đó lặp lại cho tới khi bột nghiêng lên không rớt xuống là chảo đã đạt đủ độ nóng. Lúc này cô bác anh chị và các bạn mới bắt đầu đổ bánh. Làm như vậy thì phần bánh sẽ mỏng và tráng đều hơn. Quét một ít dầu ăn vào chảo, sau đó đặt một miếng giấy nến lên. Giấy nến này cô bác anh chị và các bạn cắt cho vừa với cái lòng chảo của mình. Nhớ chừa lại một đầu hoặc hai đầu một chút mình lấy ra cho dễ. Ấn nhẹ giấy nến để cho áo đều phần bột thừa. Sau đó khuấy đều bột lên, múc một giá đầy bột cho vào chảo, đếm khoảng vài giây, trút hết phần bột thừa ra, đậy giấy nến có quét dầu lên trên. Giấy nến và dầu luôn giữ cho mặt bánh có độ ẩm, làm cho bánh mềm ngon, không bị khô dù để nguội. Để lấy bánh ra thì cô bác anh chị và các bạn nhớ chuẩn bị một cái khay, sau đó bọc giấy bạc, quét dầu ăn chống dính. Sau 30 giây thì phần bánh đã chín hoàn toàn. Sau đó mình lấy bánh ra một cách dễ dàng. Đây là cách làm Hana chia sẻ rất là nhiều lần và Hana đã chia sẻ rất lâu. Nếu cô bác anh chị và các bạn nào chưa xem, mình có thể xem. Nếu xem rồi thì đây là cách pha bột mới Hana muốn chia sẻ với cô bác anh chị và các bạn. Sau khi đổ bánh xong, lấy bánh ra, mình dùng khăn giấy để lau phần bột thừa dính trong chảo, sau đó lặp lại cho tới khi hết phần bột. Khi đổ xong cái thứ hai là cái thứ nhất, mình có thể cho nhân vào để cuốn. Với cách pha bột này, phần bột bánh rất là mềm và dẻo. Nếu cô bác anh chị và các bạn ăn không hết, mình cho vào hộp đậy kín lại, cho vào tủ lạnh để qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn có thêm một món bánh ngon cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.